interhemispheric fissure is normally interrupted by the corpus callosum and the CSP, where, is in the case of agenesis of the corpus callosum, the interhemispheric, the valgus extends all the way down without interruption to the dilation third ventricle. Có nghĩa là bình thường á, là cái rãnh viêm bán cầu này á, thì nó giãn đoạn bởi cái thể chai. Bây giờ nó mất sẵn thể chai thì nó sẽ bị nó không có bị gián đoạn rồi mà nó extend tới phía sau không vậy. Nó bình thường mình sẽ thấy cái gì mà cái gọi là interhemispheric fissure, cái rãnh viêm bán cầu. Cái fissure là cái đó thì bây giờ cái này nó đi ra dưới phía sau. Striking marker that you'll see in agenesis on coronal imaging. And similarly on coronal imaging, much easier to appreciate the lipomas, in this case 6 tubular lipomas extending from right to left in the features of the agenesis of the corpus callosum. And finally, after all those indirect markers in that position, now it's time to make the diagnosis. And it's time to make the diagnosis by sagittal imaging. And it's so unimpressive because you're looking for something that isn't there. It's much more easy to look for something that is there, like spina bifida, indirect signs of banana shaped cerebellum, direct imaging showing a bubble in the spine. You're looking for something that isn't there. You're always doubting yourself. Really? Am I actually taking an oblique section through the head? As I scan this features, phải có những cái dấu hiệu ở trên nasia sập cọp, đúng không? Trên cái mặt cắt dọc là những cái khó nên các phòng kỹ không thấy. The third trimester it's so much easier because when you look at the actual radial burst, trên mặt cắt dọc ngoài cái dấu mình không thấy cái thể chai, mình sẽ lấy cái hình ảnh nó gọi là như mặt trời, như tia nắng mặt trời á, nó sunburst radio đó. Đó là những cái rãnh nó nổi lên, nó đi ra. The next step is to acquire a volume at 90 degrees, so you include the ventricles as well as the midline. And then once you've got to that point, then turn on VCI and look at the pons, medulla, vermis, and vestigial point lobus callosum. The next step, color Doppler. You should see in a normal features, this is what it looks like, where this, in schematic top right corner, is a scattered vessel. Essentially saying absent pericallosal artery, but it's a vessel which has a radial burst appearance to it, similar in a sense to the sulci and highly variable. Now we move to partial agenesis. So if we say turn around and say, Simon, mention that agenesis with the lateral ventricle and CSP, if that's you scanning, I will say to you that you will miss 50% of agenesis, partial agenesis, sclerosis, the CSP is present. And I sense if you actually look at it, one of the larger studies in France, I'll come to give you the figures on it. But when you look at the central of the brain, what you see here is the idea. Phần trước nó điều gì này, mà thật sự đúng là nhiều khi mình cắt cái tư thế thai nó không thấy trọn, đâu phía sau này mình nó bị mít phía sau mình không thấy nổi. Cái thế em bé nhiều khi cũng khó chịu dữ lắm. Này nó mất cái phần thân phía sau và cái gọi là cái gọi là cái gì đó. Cái gốc không phải cái lò, không phải cái họ là cái sau là lồi hả? Lồi hả? This is the most common form of partial agenesis. This is a study of 71 cases of partial agenesis and they looked at all the và các bạn thấy signs. nè, nó không có 53%, nó không có những cái dấu nô đẹp indirect sign, tức là những cái dấu trên mặt cắt ngang á, mà nó là trên mặt cắt ASEAN mà nó có những cái dấu mà điển hình như nãy giờ ông nói về cái thể hoàn toàn thì cái thẳng phạt xô này nó hoàn toàn không có, đến một nửa luôn. Cho nên là mình sẽ thấy nó and the depressing news is the majority of them had no indirect signs. So is there any hope for us in picking up partial agenesis if we do not routinely scan the brain on a sagittal section? Well, there is some good news. In the sense that when you look at the CSP that is there, thì bây giờ nó có một cái dấu gì? Nó sẽ có cái dấu là các bạn sẽ thấy được cái con suốt này là nó dài, cái chiều dài này nó lớn hơn cái chiều ngang. Còn bây giờ những cái thằng này thì nó sẽ có cái chiều dài này nó ngắn hơn cái chiều ngang, cho nên nó sẽ lấy cái tỷ lệ này, nó sẽ lấy cái dài đi ngang the CSP when you look at it is wider than usual. In fact, the width of it is more than the anterior. Nghĩa là bình thường nó cái hình giống như cái hình chữ nhật á, nó nằm ngang. Bây giờ nó xây dựng ra. Nó rộng ra, mình thấy nó rộng ra đây nè. Đây nè. Tức là bạn sẽ cảm giác là cái hộp này nó bị rộng ra cái chiều gọi là cái chiều quay của nó đó.
nhìn cái hộp này nó giống như hình chữ nhật mà nó dựng lên, còn mình đường hộp chữ nhật nó nằm ngang, còn bây giờ nó dựng lên có nghĩa là cái chiều này á, nó sẽ lớn hơn cái chiều dài, cái chiều này là một cái này là kêu là chiều len đúng không? Len, cái này gọi là len, còn này là quai. Thì bây giờ nếu cái này nó nhỏ hơn 1.5 á là nó sẽ là nghi bất thường. Cho nên các bạn thấy cái hình này mà nó thành hình giống như hình chữ nhật dựng lên đó. Nó là một cái dấu hiệu của bán phòng. And by looking at measuring the width followed by the depth, and if the measurement was less than 1.5, then you should signal that this is likely to be a partial agenesis of the corpus callosum, referred to as the CSP ratio. So they are the most common forms of partial agenesis. They're then the segmental forms of partial agenesis. So when you look in this case here, as you take a sagittal image, 6:25 rồi, 7:25 rồi, through the speaker brain, you appreciate that the anterior portion of the Đi rostrum tuần gặp thầy xét is bữa đi. missing in this corpus callosum. The posterior components of it are present. The next step on your first path is to take a 3D volume with VCI. And taking a 3D volume with VCI, you can appreciate the corpus callosum is present here, but it is absent here. When you look at the pericallosal artery, you'll see that looks is an entirely normal distribution, but if you look a little bit more closely, you can see there's fenestration of the anterior part of the pericallosal artery. These are far more challenging diagnosis when you're looking at segmental partial agenesis of the corpus callosum. And when you look at this case here, we're not only looking at the anterior and posterior, but we have missing rostrum and we have a missing splenium. In this case, with a partial agenesis. Again, very challenging because when you look at these pericallosal arteries, you can see from many of them, the pericallosal artery looks Ở với bé phải lúc nào cũng làm cái thế dễ để mình coi and in rõ this cái case đâu. here, you see the only clue you have is an interhemispheric cyst. The lateral ventricles are normal, there's no indirect signs. Nó The rộng decaying ra. septum inclusive Nhưng mà ca này morphology thấy is nó, normal. mà ca này You nó then có go on to dấu sagittal imaging of this fetus, and when you look at, you can't Ủa vậy cái ca bàn xôi nó sẽ vẫn có hiện diện hộp cấp trong xuống. Thì nó mới có cái hộp này. Đúng rồi, nó vẫn hiện diện hộp cấp rostrum trong and you xuống. cannot see a Đây là splenium. nhìn So rất both rõ. the end points and anterior and posterior are missing Cái in này this thì nhìn fetus. giống cũng có So nang. these are the varied forms of partial agenesis, but I would say if you look at the CSP and look at the CSP ratio as a routine part of every scan that you do on Monday morning going forward, I personally believe, I'm sure Ravi will agree with me, that our detection rate of partial agenesis will be higher than 50% by looking at the configuration of the decaying septum. What about the differential diagnosis? The Nhưng làm sản dysplastic nha. corpus Làm callosum. sản. So this is the sense when you look at it. The full length Làm of sản the là corpus định nghĩa callosum là is present, cái hình dạng nó rostrum, bị bất splenium, thường đó ha. splenium, they are all there. But when you actually look at the meat for the trilaminar appearance of it, it's absent. You see that you have a pericallosal artery extending the full distance of the corpus Vẫn bình callosum. thường cái động mạch But when you bên look trái at the nha. actual texture, the echogenicity of all the individual components of the corpus callosum Cái are cấu trúc của nó abnormal. đó. And this is a fetus with, according to the SMFM classification, is dysgenic. You also know there is no Sylvian fissure. The fetus that also has an enlargement of the posterior cranial fossa, a midline ventricular cyst. And once you see that combination of findings in the fetus who also had echogenic kidneys, it brings you to the ciliopathies, which I'll be talking about in detail in my very last talk on the kidneys and see that combination of brain and kidney findings. The ACC is part of the findings that you'll see with the ciliopathies. What about this one? This is you going to work on Monday morning, and when you look at the CSP in this species, you see that the CSP ratio is less than Này, cái này là cái hộp này. 1.5. You're suspicious. The Nó baby dựng has lên got rồi đó. partial agenesis of the corpus Dựng callosum, lên một there cái are no other mặt xô indirect ha. markers. You then want to sagittal imaging. This is where classification becomes difficult. Do you call this dysgenic? Do you call this partial agenesis? Because you could argue that this segment in the center looks like a normal Cái chỗ giữa nó thì corpus bình callosum, thường. but everything anterior and posterior looks abnormal. Nhưng Or you cái could sau là argue bất thường. the middle portion of that corpus callosum is far thinner than you would expect at 22 weeks. And it's not partial, segmental, partial ACC. In fact, this is a dysplastic. Thì bây giờ cái chỗ này ông đặt ra cái vấn đề là hai cái này á, rồi làm sao phân biệt với nhau. Thì nó câu trả lời là của các bạn hiểu không? Ví dụ như hỏi chị thì chị nói cái này Paso, mà hỏi ông Châu nó có thể nói là dysplastic. Cho nên hai cái này thực sự nó dễ trùng lắp lắm. Nó sẽ bị trùng lắp và nhiều khi cái tiêu chuẩn nó không rõ ràng, cho nên việc mình cái Paso một cái bác xã một phần hay nói dysplastic cái nhiều khi cũng biến dạng cái thể tra
bình thường, mà hai cái phần đầu với phần đuôi á là nó bị biến mất. Comes back to the point I made at the Thế very nên thật sự beginning. hai cái này The nó classification of tự agencies nó of mặc dù corpus nó là callosum phân loại của is so SNM 2020 confusing. đó, The nhưng mà nó terminology vẫn is cứ bị. confusing. I'll finish up by commenting on just Giờ có about sẵn hộp bắt trong the suốt này. differential diagnosis of an absent Kiểu nó phân CSP. biệt ha. And to be honest with you, I Kiểu really nó phân biệt có don't bất think sản an cái chai absent cái là cái CSP that SN presents like this đây. would ever pose Cái anybody gì a giống ca của chị differential. rồi chị post cho các bạn coi đó. Thì một khi các bạn thấy cái này là bất sản lá vách, nó gọi là đọc đúng đó là bất sản lá vách chứ không phải là bất sản hộp bắt trong suốt. Bất sản lá vách nó mới có nghĩa là không có cái lá vách, còn thường bất sản hộp bắt trong suốt là các bạn sẽ thấy nó không có cái hộp đó. Nếu mà đọc sâu đọc là người ta sẽ phân ra như vậy, một cái là Epson carbon là cái mà như mình thấy nãy bất sản hộp bất sản thể chai toàn phần hoàn toàn không có. Còn khi mình thấy nó có nhưng mà nó thông với nhau thì nó gọi là bất sản lá vách. Nó chia sâu ra như vậy. Thì khi mà các bạn thấy cái này thì nó sẽ có ba cái nó phân biệt, một là não thất holoprosencephaly, thứ hai là những cái soạn xạ hấp thì, và thứ ba là nó chỉ là bất sản cái nó bắt đơn thuần thôi chưa được tốt. Thì nó sẽ có cái này thì các bạn sẽ thấy là nó không có nó giống như cái cao rồi mình bị lột vì cái mà cái thịt kính á, cái dễ não về kính á, nó y chang vậy đó, mà mình cắt khúc sau, nếu mà để khúc lớn khúc sau thì mình thấy hơi trẻ lên chút, còn mình chỉ tập trung về phía trước thì mình thấy y chang. Thì như vậy các bạn thấy rằng cái này á thì chắc chắn cái thể chai nó hoàn toàn bình thường. Thì thường cái này là hai cái này nó khó phân biệt thôi. Cái holoprosencephaly thì nó không phải là khó phân biệt, tại vì holoprosencephaly mà cái thể mà thể alober á, quên cái thể lober á, thì các bạn sẽ thấy là nó có biến dạng, nó bị cái phần cái sừng trán á, nó sẽ biến dạng rồi nó sẽ mất cái đường liền não, chứ nó không đơn thuần là như vậy. Cái này các bạn sẽ nhìn cái bức vật trước, hai cái sừng trán nó không bị tiểu sản biến dạng, nhưng thực sự hai cái này không phải khó mà họ thấy. Nên thực sự này thì em ra nó làm được thôi, còn một số người ta nói ta làm 3D dựng lên nó có thấy được cái bắp thị hay không để nó chị nghĩ nó cũng một vài cái thôi. Cho nên cái này là các bạn sẽ phân biệt cái bất sản hoặc cái bất sản mà khi mình thấy bất sản ở trong số thì mình sẽ phân biệt với cái gọi là cái đó, tức là nó có cái này nó có cái mảnh bất sản hoặc trong số thì nó có thể gặp cái này chứ không phải chỉ trong một cái bất sản thể chai ha. Where you would consider a differential diagnosis of agenesis of the corpus callosum. Because when you go to such an image on this, you see a beautiful corpus callosum and a very callosal artery, but it is a fetus with an absent CSP, which is a talk in its own right on another day. And the key three differentials which we've included in that, main ones which we were faced with, not so much holoprosencephaly, but as a septo-optic dysplasia and an absent CSP. And ultimately it relies on what the pituitary gland looked like and the optic tracts. But as I say, a talk for another day. And then just to mention this scenario, fetus or axial images we could not see the CSP, we go on to coronal images, we could not see in septum. And this is not that the CSP is absent, it's that the fluid inside it is absent. And again, by transvaginal high resolution 3D with VCI, we can actually see that there is fluid in the gaping septum. A situation which are far more likely to be faced with in the third trimester, because we know that the CSP forms, is visible in most 17 weeks of gestation and starts to disappear in some. Thì cái này yêu nói cái ca này á, trong những cái tháng cuối thai kỳ á, là các bạn thấy cái hộp ở trong suốt á, cái dịch nó gần như nó biến mất. Nó tức là một cái sinh lý bình thường, cái tháng cuối có khi cái hộp ở trong suốt nó biến mất là do cái dịch nó chậm nó biến mất chứ không phải là nó không có. Đó, thì thường cái tháng cuối thai kỳ là nó có khi 37, 38 tuần mình nhìn lại mình thấy cái hộp ở trong suốt nó sẽ bắt đầu nó giảm có khi mình không thấy được. Thì cái đó là cái một cái sinh lý bình thường. After 36, 37 weeks of gestation. So in summary, what I present to you today is you do the three sections that ISUOC recommend: transventricular, transcerebellar, and transcerebellar. For the brain, it's the transventricular and the transcerebellar that provide most information. The transthalamic tends to be really provide that assessment, other than the situation where you're suspecting ACC and you're looking for third ventricular dilatation. What I say to you is go well beyond that. Look and see where the anterior horns come in and converge toward the midline in every scan that you do in the mid-trimester. Secondly, become familiar with the curvatures that exist in medial morph and upper ventricle. Thirdly, if you were ever suspicious that there is a shortening in
the corpus callosum. Look for the great cerebral vein because it will define the posterior border view and distinguish between a posterior partial agenesis versus a hypoplastic corpus callosum. Mình cắt With dọc regard to mình 3D, of course, it will give you better Nhìn imaging có cái than you điểm can see in bọc đó 2D if the Rồi, rồi, conditions permit. But right at the center of the talk, there's not 2 signs of agenesis of the corpus Có callosum. 12 There dấu. are 12 signs. Mà cắt I ngang nó suggest có that 12 you dấu many đó. of those 12 signs and your detection rate Hy will vọng các bạn không có bị sót cái Looking bức for sản great ha. callosal artery is Là trên mà cái ngang nó có tới 12 valuable. dấu rồi. Partial agenesis for most of them is the posterior portion that's missing, but then there's the segmental changes with the anterior and posterior, and there are variations of that Có that những exist. bán phần thì nó hay sót Remember phần the trước. CSP index, because if Hoặc you là do có that bị cả chain trước cả linear sau. screening, I think it will improve your detection Còn rate. cái này là And hệ it's bán plastic, phần it's thì mình really nhớ cái hình not một để seeing nó the bị dựng trilateral lên. appearance in the corpus callosum that is normally formed. Septopter displays are not really a challenging differential diagnosis, but absent fluid, if you're ever faced with that, remember, go on and do an endovaginal scan, and you will find for many of these that there is fluid in this. Có nghĩa là cuối cùng là nó bị mất cái dịch trong những cái tháng cuối thai kỳ á, thì các bạn coi lại mà trong cái Việt Nam thì nhận hình 3D vậy đó, 3D trên âm đạo thì sẽ thấy cái này chả. Thì Steve, I thank you very much for your attention. rồi, thì chị nghĩ cái này lâu nay các bạn thường nói chuyên khoa mà để chẩn đoán cũng không bị sót. Hồi xưa chứ còn sau này thì các bạn có nhìn ra được cái dấu